Theo bố nghĩ ấy, là con cũng nên nói rõ cho Luyện biết đi, chứ không để người ta cứ theo đuổi mình suốt thế này được. Theo bác ấy, hai đứa là phải suy nghĩ kỹ vào, nếu mà không chưa xác định thì cũng không nên ở với nhau như thế được. Đấy, bác thì cũng không cấm gì đâu, nhưng mà cháu về nhà cháu đi, thế lúc nào ông lại xuống đây. Mà thấy mấy con gà nó cũng ra đây hết rồi. Thế là hôm qua nó cũng hoảng nên là hôm nay nó chạy toán loạn ra đây rồi. Cứ để vào trong chưa đã. Tí nữa hay ra đây nó lại bới hết rau. Sợ, sợ, sợ. Sợ, sợ, sợ. Nó không chịu vào chuồng đâu. Chắc nó cũng sợ quá rồi. Nó không muốn vào. Sợ. Mình cũng đi lấy ít cám cho nó ăn đó. Sợ. Thả ra mình cũng đang gieo rau ngoài kia nữa, nếu mà thả ra thì chắc nó cũng bới hết của mình đấy. Hình như mình có một ít dưới đen hay sao ấy. Mình lấy thì mình vào cái chỗ nào thưa thưa thì chắc nó cứ tươi ra được đấy. Mình trên nào nó con dao đó. Mình cái không cho mình vào.
quá nó cũng đủ. Nó cũng vừa đủ luôn, buộc luôn vào cái cọc này. Cái này chơi ở trong này thôi nhá, đừng ra bới rau của tao nhá. Nó chơi ở trong vòng này, đi ra ngoài nữa. Nó cũng lớn rồi, mình chờ đến phiên chợ cho mình nhổ lấy đi bán thôi. Giờ mình cũng làm cỏ miếng rau này đã. Bác đi chăn bò ấy, nhà nhiều bò đấy. Các bác lấy sang đồi bên kia để chăn. Vậy con nó còn nhào xuống đây. Bác ơi. Bố. Con à? Vâng. Con làm vườn hả con? Vâng, con làm vườn đấy bố ạ. Tốt phết nhỉ con nhỉ? Bố hôm nay bố mang ba lô bố xuống ở với con ạ? Không, đây bố mua cái quần áo để đồ cho cô Thóc này này. Yeah. Đây, con cầm đi. Con cứ nghĩ là bố ấy ở với con vài hôm thôi. Bố ở làm sao được? Bố đi qua công tác công việc thì qua đây ghé vào với con tí thôi. Đấy mấy bộ quần áo trong này đấy của cô Thóc với lại con xem là chắc là nó mặc có vừa không? Cả sữa ở trong này. Mấy người trồng rau tốt hết đấy nhỉ con nhỉ? Còn mùa này thì trồng rau thì cũng tốt nữa. Con làm theo cái này hôm nào bố không để ý. Con tính mới làm thôi mà bố. Đẹp hết đấy nhỉ? Vâng. Bây giờ con gái bố phải nghề khéo hết đấy. Thì con thấy hay thì con làm đi bố. Con định ít hôm nữa con đi lấy mấy con cá về con thả cho cô Thóc nó xem bố ạ. Thả vào cái bể đấy gì? Vâng. Được mà. Cá lấy cá cảnh, cá đỏ đỏ ấy Vâng. về. Con đang bảo là đi lấy về con thả xuống đấy ạ. Đẹp đấy. Bố ngồi đợi con nhé, con đi lấy nước đấy. Thân con gái bố khoác xuống xuống tí tít tưởng là bố ở lại bố phải ở lâu ở nó lát nữa mình hỏi con gái xem nó vậy thế nào. Mình cũng không muốn cấm cản gì nó đâu, nhưng mà sợ tương lai nó sau này nó khổ, chỗ nó cũng khổ vất vả. Nhưng mà sau này nó về cái chỗ bố thằng Luyện thì làm sao mà ở được, ông bố khó tính thế. Mới lại giữa mình với vợ ông ấy nữa, con gái mình vào đấy làm sao sống được. Bố đi công việc gần đây hả bố? Cũng đi qua đây cái mấy công trình qua đây cũng xa đấy nhỉ con, là bố đấy vào đây với con thôi. Ở khu này không có công trình nào gần đây hả bố? Ở đây họ nhận hết được con ạ, bố không kịp, bố phải nhận xa mới có việc làm. Công trình xa thì mới
công trình lớn con ạ. Vâng. Ở đây toàn là công trình nhỏ thôi, làm nhà làm cửa thôi, chẳng có gì. Con cũng muốn bố về nhận công trình ở gần gần đây ấy. Để bố về với con với cô Thóc ấy. Bố cũng nghĩ thế nhưng mà có nhiều cái giờ ràng buộc đang làm ở trên đấy lại về đây thì nó không, bỏ trên đấy cũng không được. Đấy, công trình ở trên đấy thì cũng đã làm rồi, bây giờ là cũng phải ở đấy cố gắng thời gian nữa thì chắc là bố sẽ về. Nhưng bố đã gây dựng mất bao nhiêu cái thời gian rồi mới xin được việc trên đấy. Vậy thì bố cố gắng thôi bố ạ. Con cũng chẳng giúp gì cho bố được. Để con biết đấy, làm ở đây thì nếu như trước bố làm đấy thì nó có nhiều cái phải đi xa làm. Con chỉ lo mỗi lúc bố đi làm ăn xa ấy thì không ai cơm nước cho bố. Bố hay ăn cơm thất thường nên là cũng không đảm bảo sức khỏe bố. Nên là con lo thôi ạ. Cái đấy không phải lo đâu con ạ. Trên đấy đi về đi ăn ở quán, làm công trình về là đi vào quán ăn cho nó dễ dàng, chả không lo đâu. Ăn uống thì nó cũng, công trình thì nó cũng thất thường thật, nhưng mà mình đặt quán ăn thì nó cũng đúng giờ thôi. Vâng. Bố ạ, lần dạo trước ấy, cô Kiều cũng hay xuống đây ấy bố ạ. Cô ấy xuống đây để xin số điện thoại của bố. Thôi chuyện qua rồi con cũng đừng cho số nó nữa, cho cô ấy thì tiền hà ra. Bố đang phân vân để trước ấy, không biết là cô trộm cái hồ sơ tài liệu của bố không. Bố ạ, cô ấy nói là cô ấy vẫn yêu bố nên là cứ nằng nặc đòi xin số điện thoại của con để liên lạc với bố ấy. Thôi, chuyện đấy giờ bố cũng có tuổi rồi, chẳng nghĩ gì đâu. Chỉ nghĩ làm sao đi ăn kiếm, đi làm ăn kiếm được tiền về, vài năm nữa bố về lo cho con, cho cô Thóc nữa. Bố đi làm ăn thế thì bố lúc nào cũng lo cho con với cô Thóc. Nhưng mà bố không nghĩ là sau này nếu mà có người có tuổi rồi mình cũng có người chăm sóc bên cạnh thì vẫn tốt hơn bố ạ. Con biết tính bố rồi đấy, chuyện đấy thôi. Bố cũng chẳng nói đến nữa. Nhưng mà còn chuyện giữa con với Luyện thế nào? Mà con xác định về con ở với cậu đấy hay là như thế nào? Con nói cho bố biết đi. Bây giờ tôi thấy hai đứa sống chung thế này, bố thấy không hợp lý lắm đâu. Con cứ sống với nhau thế thì sau này ví dụ có người nào nó để ý con thì người ta nghĩ sao? Với lại là làng xóm, một số người ta nhìn thấy thế, người ta suy nghĩ gì? Con phải nghĩ chín chắn vào nha con nhé. Con nói là các con sống với nhau sẽ có khoảng cách, nhưng người ngoài người ta có nghĩ thế cho con đâu. Nếu mà đã yêu nhau thực sự thì phải không khác đi. Con nghĩ sao bây giờ? Bố Luyện cũng phản đối đưa con vào Luyện đấy. Bố không muốn con sống chung với Luyện, và đấy, về ông ấy thì tính ông ấy thì bố biết rồi. Bố không muốn con phải khổ đâu. Bố muốn con trước khi quyết định cái gì phải suy nghĩ chín chắn một tí. Cái việc này là việc cả đời con cơ. Từ đầu con quen anh ấy thì cũng có nhiều chuyện xảy ra lắm. Thế lại bố anh ấy cũng phản đối con với em Luyện từ đầu đến bây giờ đấy bố ạ. Bố biết rồi, hôm nọ bố xuống cũng ngồi một tí với bố Luyện đấy. Ngồi đây gặp nhau một tí thôi.
mà ông ấy tự hào về con của ông lắm, xong ông có vẻ không thích con đâu. Bác ấy cũng ngăn cản con với anh Luyện từ lúc mới đầu gặp nhau rồi. Đấy, thế con phải suy nghĩ chín chắn vào. Ừ. Đấy, cái việc này con phải nghĩ chín chắn vào, trước con đã lỡ một lần rồi con ạ. Mà anh ấy cũng yêu thương con lắm đó, nghĩa là bác trai là phản đối con với anh đấy thôi, nhưng mà lịch bác gái lại thương yêu con nên là cũng không phản đối đâu bác. Nhưng mà con phải cân nhắc kỹ vào, vì sau này về là ở cùng chung một nhà đấy, thì nhà đấy chỉ có con một thế thôi. Đấy, con suy nghĩ kỹ vào, bố thì không phản đối gì con đâu. Cũng là suy nghĩ nhiều lắm bác. Với lại thời gian trước ấy con cũng gặp nhiều chuyện nên là con cũng muốn con với cô Thóc hai mẹ con sống cùng với nhau thôi. Con cũng không nghĩ là con sẽ đi thêm bước nữa đâu bố ạ. Nhưng mà con cũng còn phải nghĩ về sau này chứ, còn phú thóc nữa, sau này nữa phải tìm một người yêu thương thật sự của mình, xong là nó cũng cả đôi bên nó đều không phản đối ra. Như chỗ bố thằng Luyện ấy thì nó phản đối này, bố cũng thấy không được tốt lắm đâu, về sau này về đằng nào chả ở cùng nhau. Con cũng vẫn đang suy nghĩ như mà bố. Thế con cũng phải suy nghĩ đi. Đấy, chỗ Luyện ấy mình nếu mà không nói rõ cho người ta đi, cho người ta không theo đuổi mình nữa, thì tí người ta lại nghĩ là mình lợi dụng người ta. Đấy, con lợi dụng người ta mới cho người ta ở đây, xong là hộ con làm việc rồi đủ thứ. Bây giờ mình cũng phải xác định, nếu mà hai đứa mà yêu nhau thật sự đấy thì cùng bàn nhau, phải chấp nhận đối diện với những cái do dự. Nếu mà xác định cùng nhau ấy thì cũng phải đối diện bao nhiêu thử thách đấy con ạ, không phải đơn giản đâu. Nếu mà xác định không đấy, không ở với nhau ấy, thì cũng trả lời họ đi, chứ mai mốt họ lại đấy, họ lại nghĩ mình là lợi dụng họ ấy con nhá. Nếu mà con cảm thấy mà không đến được với nhau với Luyện nữa thì con cũng phải nói cho Luyện rõ ràng, cho Luyện biết đi. Không thể Con cũng nói là với anh ấy là để cho con thời gian. không thể như thế này được đâu con ạ. Con cứ nói thời gian, nếu mà xác định không sống được với nhau thì cũng nói cho Luyện biết đi, thì cũng đã sống với nhau khoảng bao nhiêu thời gian, bao nhiêu lâu rồi. Mặc dù con nói với bố là sống ở khoảng cách, nhưng mà người bên ngoài họ không nghĩ cho con như thế đâu. Đấy, thương với yêu nó khác nhau đấy. Bây giờ con cũng phải nói rõ, con phải xác định rõ là con có thật sự là yêu anh ấy không. Theo bố nghĩ ấy, là con cũng nên nói rõ cho Luyện biết đi, chứ không để người ta cứ theo đuổi mình suốt thế này được con nhé.
nhiều lúc con nghĩ con cũng muốn nói cho anh ấy biết lắm, nhưng mà con cũng sợ anh ấy bị tổn thương ấy bố. Đấy, chính con càng không nói rõ cho biết thì càng làm tổn thương cho người ta đấy. Bây giờ nói rõ ra thì người ta sẽ, cậu đấy sẽ có một cái hướng, cậu sẽ, đấy, nói thật thì rồi cậu đấy sẽ trả lời con. Rồi cậu đấy sẽ nói là đấy, một là sẽ quyết định theo con hay là thế nào. Đấy, bố cậu ấy thì cũng đã tỏ ra trước mắt với bố là không thích con đấy, nói hôm bố gặp đấy. Thì bố nghĩ là Thế cho bác. à, đó. Bác xuống lui đã. Bác vừa xuống. Dạ vâng, em mới đi làm. Dạo này công việc có nhiều lắm không hả cháu? Dạ, thời gian này cũng nhiều việc xảy ra nên là bọn con cũng phải giải quyết nhiều lắm chú ạ. Công việc này là nó như thế đấy. Công việc làm cảnh sát khu vực này thì có việc gì là phải đi ngay. Dạ vâng ạ. Cháu nước đi. Dạ vâng, bác nữa. Bác cũng vừa nói chuyện giữa cháu và Vọng ấy. À thế à? Đấy, nếu mà hai đứa thương nhau thật sự thì hãy đưa ra một quyết định đi. Theo bác là nếu mà không ấy thì không thể đi lại và kéo nhau kéo dài thế này đâu. Bác, thì cái chuyện này thì cháu cũng đã xác định từ đầu rồi ạ. Cháu luôn luôn yêu thương hai mẹ con Vọng ạ. Nhưng mà chỉ bên phía Vọng thôi. Cô ấy vẫn đang suy nghĩ và đắn đo. Không biết vì lý do gì nữa. Còn riêng bản thân cháu thì cháu luôn luôn yêu thương Vọng và cô Thóc. Cháu không mong bác hiểu cho bọn cháu ạ. Và tác thành cho hai đứa cháu. Đấy, nhưng mà bác thấy bố cháu là phản đối lắm đấy, việc này đấy. Và xác định mà hai đứa mà ở với nhau là cũng phải chấp nhận nhiều cái thách thức đấy. Còn con gái thì con nghĩ sao? Bây giờ thì con cũng không biết nữa, nhưng mà nếu mà lấy thì sống chung một nhà. Bây giờ người ta không thương yêu con thì con cũng Dạ. Thực ra chuyện này cháu nói rõ ràng với Vọng rồi. Chỉ cần cháu và Vọng yêu thương nhau thật lòng thôi. Còn về phía chuyện của bố cháu thì cháu tự giải quyết ạ. Với lại dù cho bố cháu phản đối nhưng mà cháu vẫn làm theo ý của cháu đấy. Thế làm sao được? Cháu làm mà trái lại với ý của bố cháu làm sao được? Mà đấy, sau này về là ở cùng một nhà rồi thì bố cháu phản đối thế làm sao mà gia đình mà hạnh phúc được. Theo bác này, hai đứa là phải suy nghĩ kỹ vào đấy. Còn nếu mà chưa xác định thì cũng không nên ở với nhau như thế được. Bên ngoài người ta nhìn thấy người ta lại suy nghĩ khác. Còn cháu thì đàn ông thì không sao, nhưng mà còn Vọng ấy, con gái thì nó khác. Hai đứa phải biết nghĩ cho nhau nhé. Dạ vâng, cháu cũng hiểu ý bác muốn nói gì ạ. Nhưng mà thực ra cháu chỉ lo cho sự an toàn của hai mẹ con cô ấy thôi ạ. Trên địa bàn bây giờ phức tạp lắm bác ạ. Nếu mà bây giờ bỏ mặc hai mẹ con cô ấy ở đây thì cháu cũng không yên tâm ạ. Bác biết rồi, nhưng mà nó có những cái rất là khó. Bên ngoài người ta lại không không nghĩ cho Vọng, người ta lại nghĩ xấu của Vọng, người ta không hiểu ấy. Theo bác ấy thì hai người chưa xác định được thì thôi, cứ tách ra ở riêng ra nhá. Đấy, bác thì cũng không cấm gì đâu, nhưng mà cháu về nhà cháu đi, thế lúc nào ông lại xuống đây thì không sao, mà cứ ở đây suốt thì cũng rất là khó cho Vọng. Cháu cảm ơn bác ạ. Cháu cũng hiểu ý bác ạ. Hai đứa suy nghĩ kỹ vào nhá. Thôi
Chắc là bố bác là phải đi đây, bố đi kịp xe. Bố lại chơi đã bố. Cho được rồi, hẹn xe rồi tí nó đón là không kịp. Mà mấy Tại khi chậm bác thế thôi. bác mới về thăm Vọng với cô Thóc thì ở lại ăn cơm đó bác. Cho được rồi, bác phải đi thôi, cho đến công trường không ai cả, một mình bác quản lý đấy. Hai đứa cứ phải suy nghĩ nhá. Đấy bác nói như thế đấy. Theo bác nghĩ là cháu con người cũng tầm hiểu biết, tất cả cũng rất là rộng. Dạ vâng ạ, cháu biết Thế rồi bác bác. thôi, bác đi đây. Dạ vâng, cháu các bác. Chào bố ạ. Mà bác ấy đồ của bác ấy. Lấy cho Thóc thôi. Của cô Thóc này. Còn cái bể này đấy, hôm nào bắt cá mới thì bắt cá phải thay nước mới đi con nhá. Không có thả cá nó chết đấy. Bác về cẩn thận ạ. Chào bố ạ. Mình đã nói như vậy rồi, chỉ mong hai đứa nó đưa ra quyết định đứng đắn, chứ không để thể sống với nhau này được đâu. Người thiệt thòi nhất vẫn là con gái mình, nó phải xác định đứng đắn thì sau này nó vào quyết định mới có thể là sống với nhau được. Anh này, em nghĩ ý của bố em nói đấy. Thì anh cũng sống ở đây một thời gian khá là lâu rồi. Bây giờ em đã đưa ra quyết định của em được chưa? Nếu mà em thực sự yêu thương anh, quyết định ở bên anh thì hay là mình đi làm đăng ký kết hôn trước đã em ạ. Cứ để từ từ đã anh ạ. Sao em vẫn còn đắn đo thế? Sao lại phải từ từ nữa? Hay là anh chưa đủ tình cảm để cho em tin tưởng? Em muốn mình suy nghĩ đã. Hay là anh về trên nhà một thời gian đi. Mà em muốn như vậy sao? Mình cũng muốn suy nghĩ. Bây giờ em ở một mình thì em mới suy nghĩ được. Em cũng biết rồi đấy. Thời gian vừa rồi cũng xảy ra rất là nhiều chuyện. Nên làm sao anh nỡ bỏ hai mẹ con em ở đây được? Bây giờ em chỉ muốn hai mẹ con em ở để em suy nghĩ. Như thế thì làm sao mà được hả em? Anh cứ nghĩ anh về trên nhà một thời gian đi. Nếu mà em có quyết định em sẽ nói với anh sau. Hay là em vẫn còn đắn đo về chuyện của bố anh đúng không? Đấy là một phần thôi anh ạ. Còn em còn nhiều chuyện em phải suy nghĩ lắm. Được rồi, anh hiểu rồi. Bây giờ em muốn anh về trên nhà thì cũng được thôi. Nhưng mà cứ từ từ để anh đang điều tra cái vụ việc vừa xảy ra với em ấy. Nó cũng chưa rõ ràng được. Với lại bây giờ chưa bắt được thủ phạm nữa. Giờ nó vẫn quanh quẩn ở ngoài vòng pháp luật ấy. Nên là anh về trên đấy anh nghĩ cũng không yên tâm mà bỏ mặc hai mẹ con em ở đây được. Anh cũng sẽ về, nhưng mà không phải lúc này đâu em ạ. Mà anh ngồi nghỉ đây nhé. Em đi sửa lại chỗ mấy con gà nó ở đấy. Lúc nãy nó bay ra ngoài hết. Em đuổi vào nó lại ra được. Nó bay ra ngoài được hả em? Vâng. Thế em cứ đi đi. Em yên thay đồ xuống. Bây giờ cô ấy đã không muốn thì mình cũng không ép cô ấy nữa. Chắc là để mọi chuyện lắng xuống thì mình cũng phải về nhà một thời gian. Lâu lâu xuống thăm hai mẹ con cô ấy thôi. Nhưng mình cũng không biết là cô ấy đang suy nghĩ cái gì nữa. Thật là khó hiểu.
thấp quá nó vẫn bay ra ngoài. Thì có cái lưới này để dây chỗ này dạ, thêm đoạn lưới kia nữa là nó bay ra được. Mà em quay thấp thế này nó chả bay ra. Mà mình lấy cái lưới này để quay chỗ kia được. Sao lưới kia? Dây nhân bỏ đâu hết rồi. Mấy đoạn thế này. Mà có cái gì cần làm thì cho phụ hộ làm cho nó xong hết rồi ạ. Chứ vài hôm nữa anh về trên nhà thì một mình em không làm hết được đâu. Cũng không có việc gì nhiều đâu mà anh. Cái gì anh làm thì anh cũng hộ hết rồi mà. Em phải tăng lấy dây cho anh. Đến được xong rồi. Không cho nó thấp rồi. Con gà này trông hiền hiền chứ không. Mới bắt về thì chả thấy bay đâu mà bây giờ bay ác rồi. Vâng, giờ nó cũng quen đấy, nó ra ngoài quen rồi. Nó buộc ở dưới này thôi. Em kéo căng vào nhé. Mà anh kéo nhả nhả ra đây cho em một tí. À, vẫn thiếu à? Vâng. Thế để nữa. Được chưa? Được rồi, được rồi. Xem anh hôm nọ để góc kia sao. Có cái giấy phép này. Mình ngắn quá. Mình đưa anh đây. Anh cho đây buộc. Thấy đây rồi em ạ. Cho em với. Đây. Có đây rồi. Có chưa? Thì cái có lấy ra. Mà cái chỗ này thì lấy gì để che chắn được. Nhưng em lại cái lưới đen này kìa. Hay là tháo cái chỗ lưới đen này đi. Chỗ nối này này, đoạn ngắn thì chắc đủ. Tháo cái này là phải cắt hả? Mà cắt đi công phí. Mà Vẫn còn mà anh. không cuộn đen thôi. Để đi lấy về. Anh lấy cái cuộn bé bé anh. Anh lấy đây. Đúng không em đo xem nào. Đấy vòng đường này đó, chưa không có đường vào. Anh lấy một cái cây về để cắm một cái chỗ này. Mà cho gà vào trước đã. Bắt sau không được. Không được. Không chứ. Tao anh đuổi bắt mấy con gà vào đó. Mà em mà đang có đường ra này. Em quay ở trong nó đường ra rồi. Này cây chưa chặt. Cái vòng lên đường đấy không? Xuống số trường lợi. Đuổi kia về, góc kia về. Mấy con đấy. Anh bắt được 2 con vào rồi. Đấy, vòng ra sau trường lợn. Còn một con ở trong kia nữa. Đấy. Đấy, ra đây hộ anh chắn.
bác đi nương thì đông thế. bác lấy cỏ ấy